Vừa lại còn bị cái tối bội nghĩa. Ăn nói đàng hoàng chút đi, quên giúp. Đến lúc xem thử rốt cuộc cô ta ở nhà đặt đẳng là hoàn cảnh là em gái là từ khi em tha mẹ gả về nhà giàu, thầy ấy nói người thân nghèo như bọn chị không dám tới việc ăn. Nhưng tụi em mua cái đồn cầu trong nhà cũng chẳng còn ai cọ nữa nữa. Bếp ăn để là cái thiên mạc mùi của người lý, bố cũng làm thêm nhiều mẹ từ nhiều chăm sóc. Mấy em còn thích hơn không? Thì con con chị lúc trước là chị khóc lóc ở lại nhà mặt thẳng ở bên bố, bên anh bố nhà họ bố, tôi nhà bố. Bố cần thì có thể chăm, còn nếu không chăm được thì có thể thuê một cái chăm sóc, gọi là trước tư mình, thử làm khổ. Có ấy không phải để tới nhà họ bố để đề cập, không được. Nhà có khổ có không thể để ý thương khổ, hay ý thương cánh mềm lỏng lại như vậy, không nên phải làm việc, hộ lý thương ngoài, dù đất thì không đáng tin, sao toàn người trong nhà không được. Dù sao cô ở nhà chúng tôi làm người này cũng quen được, đừng có nhãn nữa, ngoan vậy với tôi. Dù với là không người là người của nhà bố chúng tôi, không tôi đâu. Buông tay, buông tay, Thẩm Thanh Tuyền, cái đồ quý tường tôi nghĩ với cô. Ở vậy, rồi vậy thì sao mà chứ tôi? Ai dám nhận định tôi phải tới đây rồi. Các người em nói xử lý như vậy, tôi sẽ thiếu này với quản lý các người cũng thế. Sao nữa? Mọi người đều biết tôi uống, tại sao các người chỉ nghe lời bọn họ? Nói được cho các người biết. Nhà họ cố căn bản không trả nổi tiền đâu. Nhà họ cố chỉ có cái giỏ tổng. Hôm nay mình sẽ chụp trên bọn họ. Không trả nổi tiền. Nhà họ cố chúng tôi chỉ thấy họ đình này là anh không phải định nói. Nhà họ cố của các người phải chủ để định thấy họ đình này. Ăn mặc nhân viên phục vụ, cả hai một đoàn toàn nói theo. Mà cũng dám nói là mình là chủ. Đúng là sự tự hào. Các người trả tiền nổi sao? Bởi vậy, ở đây có người nợ danh là chủ của mấy người, còn không mau đi gọi quản lý tới. Chờ bọn họ đi gọi quản lý, để quản lý tới. Các người cứ chờ để đuổi ra ngoài đi. Sau này còn bị những thấy hào đình cấm cửa. Đừng có không để gì mình nợ với con người bị giật tình trong trò đại gian giả. Anh ta bọn họ sẽ nhận biết đâu.